Hồ Tây là một trong những thắng cảnh đẹp nổi tiếng ở thủ đô Hà Nội, nơi có nhiều di tích lịch sử văn hóa gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển của kinh thành Thăng Long xưa và Hà Nội ngày nay. Vẻ đẹp của Hồ Tây là một nét chấm phá lãng mạn, thi vị trong bức tranh đầy màu sắc của Hà Nội, nơi gặp gỡ ghi dấu kỷ niệm của biết bao người Hà Nội, nơi níu chân du khách mỗi lần đến thăm thủ đô. Hồ Tây là hồ nước tự nhiên lớn nhất thành phố Hà Nội, hiện thuộc địa phận phường Tây Hồ. Đây là một hồ móng ngựa và là vết tích của dòng chảy cũ của sông Hồng. Hồ có diện tích hơn 500 ha, với chu vi là khoảng 14,8 km. Hồ Tây không chỉ là biểu tượng văn hóa thiên nhiên của Hà Nội, mà còn là địa điểm du lịch hấp dẫn với nhiều hoạt động như đạp vịt, chèo sắp, chơi công viên nước, tham quan làng cổ, khám phá ẩm thực. Hồ Tây từ lâu đã trở thành điểm nhấn đặc biệt của thủ đô với cảnh quan xanh mát, thơ mộng giữa phố phường nhộn nhịp. Hồ Tây đã có từ thời Hùng Vương. Lúc bấy giờ, nơi đây được gọi là bến Lâm Ấp, một bến nằm giáp sông Hồng. Đến thời Lý Trần, Hồ Tây đã trở thành một thắng cảnh chỉ dành cho các vị vua chúa đến nghỉ mát. Xung quanh hồ có nhiều cung điện và công trình kiến trúc như cung Thúy Hoa thời Lý, nay trở thành khu vực của chùa Trấn Quốc, cung Từ Hoa thời Lý, nay là chùa Kim Liên, và điện Thụy Trương thời Lê, hiện là trường Chu Văn An. Hiện nay, Hồ Tây là một trong những điểm du lịch nổi tiếng và được ưa chuộng tại Hà Nội. Trải qua nhiều thời kỳ và giai đoạn lịch sử, Hồ Tây có nhiều tên gọi khác nhau liên quan đến những sự tích, câu chuyện dân gian. Một số tên gọi khác của Hồ Tây như Đầm Xác Cáo, Hồ Kim Ngưu, Lãng Bạc, Dâm Đàm, Tây Hồ, Đoài Hồ. Hồ Tây nằm ở phía tây bắc Hà Nội, thuộc quận Tây Hồ, cách trung tâm thủ đô khoảng 11 km. Với vị trí địa lý độc đáo, Hồ Tây được bao quanh bởi các tuyến đường Thanh Niên, Thụy Khuê, Âu Cơ, Nghi Tàm, Lạc Long Quân. Từ thế kỷ 17, Hồ Trúc Bạch là một phần của Hồ Tây, khi người dân hai làng Yên Quang, nay là phố Quán Thánh, và Yên Hoa, nay là Yên Phụ, đã xây dựng con đê ở góc đông nam Hồ Tây để nuôi bắt cá. Sau khi trở thành một hồ biệt lập, Hồ Trúc Bạch đã được ghi nhận trong thư tịch cổ. Kể từ đó, Hồ Tây và Hồ Trúc Bạch tồn tại song song, được nối với nhau bằng con đường thanh niên lãng mạn ngày nay. Đây là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Hà Nội, thu hút hàng triệu lượt khách tham quan mỗi năm. Là hồ nước tự nhiên lớn nhất của Hà Nội, Hồ Tây có nhiều cảnh quan đẹp, thơ mộng, là nơi lý tưởng để thư giãn, nghỉ ngơi và ngắm cảnh. Trên hồ có nhiều đảo nhỏ, trong đó nổi tiếng nhất là đảo Ngọc. Hồ Tây còn có nhiều hoạt động vui chơi, giải trí hấp dẫn, hay là nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật truyền thống. Hồ có hệ sinh thái phong phú với nhiều loài động thực vật quý hiếm. Hồ Tây là một trong những biểu tượng của thủ đô Hà Nội, là nơi gắn liền với nhiều truyền thuyết, lịch sử và văn hóa. Theo các chuyên gia địa chất, Hồ Tây vốn là một đoạn của sông Hồng do phù sa bồi đắp đẩy dòng chảy chuyển dần về phía đông mà tạo thành. Trên bản đồ Thăng Long thời Hồng Đức năm 1470 đến năm 1497, còn thấy ven Hồ Tây thông với sông Tô Lịch, và sông này lại có một nhánh thông ra sông Hồng, một nhánh nối với sông Thiên Phủ. Ngoài ra, theo truyền thuyết, Hồ Tây là nơi vua Lý Thái Tổ dừng chân ngắm cảnh và nhận thấy đây là nơi có phong thủy tốt lành, nên đã quyết định rời đô về đây. Hồ Tây cũng là nơi diễn ra nhiều sự kiện lịch sử quan trọng của Việt Nam, như cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Mông Nguyên thế kỷ 18, cuộc kháng chiến chống Pháp thế kỷ 20. Hồ Tây có ý nghĩa quan trọng về mặt lịch sử, văn hóa và sinh thái. Đây là một di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia, là lá phổi xanh của thành phố Hà Nội. Nhiều du khách đã tỏ ra vô cùng kinh ngạc trước sự rộng lớn của khu hồ tự nhiên này. Có lẽ thật khó hình dung được vì sao giữa lòng thủ đô lại hình thành một hồ nước tự nhiên lớn đến vậy. Các khu vực xung quanh Hồ Tây đã được lên kế hoạch cải tạo để trở thành trung tâm của Hà Thành, thay thế cho Hồ Hoàn Kiếm. Hồ Tây có hình bóng ngựa. Hồ có chiều dài 2,8 km, chiều rộng trung bình khoảng 1,2 km, độ sâu trung bình của hồ khoảng 4 m, nơi sâu nhất có thể lên đến 6 m. Đến tham quan Hồ Tây, du khách sẽ được thưởng thức bức tranh thiên nhiên vô cùng sinh động, với nhiều sắc thái khác nhau. Còn gì tuyệt vời hơn là được thả mình vào mặt nước trong xanh, đưa hồn theo gió cảm nhận những cảnh đẹp quanh hồ, để có cho bản thân những bức ảnh xinh đẹp. Chùa Trấn Quốc nằm trên một hòn đảo phía đông Hồ Tây. Chùa có lịch sử gần 1.500 năm và được coi là lâu đời nhất ở Thăng Long, Hà Nội.
Dưới thời nhà Lý và nhà Trần, chùa Trấn Quốc là trung tâm Phật giáo của kinh thành Thăng Long. Kiến trúc chùa có sự kết hợp hài hòa giữa tính uy nghiêm, cổ kính với cảnh quan thanh nhã. Giữa nền tĩnh lặng có một hồ nước mênh mang. Với những giá trị về lịch sử và kiến trúc, chùa Trấn Quốc nổi tiếng là chốn cửa Phật linh thiêng, là điểm thu hút rất nhiều tín đồ Phật tử và khách tham quan du lịch trong ngoài Việt Nam. Theo Từ điển Di tích Văn hóa Việt Nam Hà Nội năm 1993, thì chùa Trấn Quốc nguyên là chùa khai quốc, dựng từ thời tiền Lý, Lý Nam Đế năm 541 đến 547, tại thôn Y Hoa gần bờ sông Hồng. Đến đời Lê Trung Hưng năm 1615, chùa được rời vào trong đê Yên Phụ, dựng trên đền cũ cung Thúy Hoa thời nhà Lý và điện Hàn Nguyên thời nhà Trần trong các năm 1624, 1628 và 1639. Chùa tiếp tục được trùng tu mở rộng. Trạng nguyên Nguyễn Xuân Chính đã soạn bài văn bia dựng ở chùa vào năm 1639 về công việc tôn tạo này. Đầu đời nhà Nguyễn, chùa lại được trùng tu, đúc chuông, đắp tượng. Năm 1821, vua Minh Mạng đến thăm chùa ban 20 lạng bạc để tu sửa. Năm 1842, vua Triệu Thị đến thăm chùa ban 1 đồng tiền vàng lớn và 200 quan tiền, cho đổi tên chùa là Trấn Bắc. Nhưng tên chùa Trấn Quốc có từ đời vua Lê Hy Tông đã được nhân dân quen gọi cho đến ngày nay. Chùa Trấn Quốc tọa lạc trên một hòn đảo duy nhất của một hồ nước ngọt lớn nhất ở Hà Nội. Vào thời Hai Bà Trưng năm 40 đến 43, khu vực xung quanh Hồ Tây dân cư rất thưa thớt, có các hang động vừa và nhỏ và rừng cây bao phủ. Trong rừng còn có cả một số loài thú quý hiếm sinh tồn. Cùng trải qua thời gian hàng nghìn năm tồn tại của ngôi chùa, cảnh quan nơi đây bây giờ được đổi khác hoàn toàn. Bờ hồ có đường lớn bao quanh, những ngôi nhà biệt thự và công trình hiện đại hình thành. Một mặt thể hiện sự hoàn thiện tổng thể kiến trúc của thành phố, nhưng mặt khác vô tình phá vỡ cảnh quan lịch sử và tâm linh trong quan niệm sống của số dân cư bản địa. Giống hầu hết những ngôi chùa khác ở Việt Nam, kết cấu và nội thất chùa Trấn Quốc có sự sắp xếp chỉnh tự và theo nguyên tắc khắt khe của Phật giáo. Khuôn viên chùa có bảo tháp lục độ đài sen được xây dựng năm 1998. Bảo tháp lớn gồm 11 tầng, cao 15 m. Mỗi tầng tháp có 6 ô cửa hình vòm, trong mỗi ô đặt một pho tượng Phật A-di-đà bằng đá quý. Đỉnh tháp có đài sen 9 tầng được gọi là cửu phẩm liên hoa, cũng bằng đá quý. Bảo tháp này được dựng đối xứng với cây bồ đề lớn do Tổng thống Ấn Độ tặng khi ông đến thăm Hà Nội năm 1959. Trụ trì chùa Trấn Quốc đã giải thích sự đối xứng đó là hoa sen tượng trưng cho Phật tính chân, như tính sinh ở dưới bùn mà không bị ô uế. Bồ đề là trí giác, trí tuệ vô thượng, tất cả đều hàm ý nghĩa bản thể và hiện tượng của các pháp. Chùa được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia vào năm 1989. Tuy nhiên do nhiều lần trùng tu sửa chữa nên kiến trúc chùa đã không khỏi bị pha tạp phong cách kiến trúc của các thời kỳ. Trải qua bao thăng trầm và biến cố, chùa Trấn Quốc vẫn nằm đó đầy uy nghi, mang lại nét yên bình và cổ kính giữa lòng Hà Nội tấp nập. Các công trình kiến trúc được tạo nên nhờ bàn tay của cha ông ta, luôn mang đến nỗi hoài niệm và cả niềm tự hào. Ở giữa lòng Hà Nội có một ngôi chùa vẫn giữ vẹn nguyên dáng hình năm nào, làm dậy lên trong lòng người những xao xuyến. Trấn Quốc hôm qua, ngày nay và mai sau luôn tồn tại và vẹn nguyên trong lòng người dân đất Việt với những giá trị mà nó vốn có. Hồ Tây từng là nơi lý tưởng để người dân trong vùng đánh bắt cá, với đủ kiểu phương pháp khai thác. Trong ký sự ven hồ, nhà văn Hoàng Quốc Hải viết về vô vàn kỹ thuật từng được ngư dân sử dụng, từ câu đơn, câu dê, câu nhử, đánh giã đến các loại lưới khác nhau. Cách đánh bắt không hiện đại nhưng rất tinh vi, có thể bắt được cả trứng cá hay những con nhỏ bằng đầu kim lẫn cá lớn nặng hàng chục ký. Suốt hàng trăm năm, người dân vẫn tự do thả lưới buông câu ở Hồ Tây. Có lẽ trong tâm trí họ vẫn văng vẳng những truyền thuyết xưa cũ. Đường Thanh Niên xưa là đường cổ ngư, là tuyến đường tuyệt đẹp dài gần 1 km nằm giữa Hồ Tây và Hồ Trúc Bạch thuộc quận Ba Đình, Tây Hồ, Hà Nội. Nổi tiếng với hàng cây xanh mát quanh năm và không gian lãng mạn. Nơi đây được mệnh danh là con đường tình yêu hay con đường đẹp nhất Hà Nội, nơi lý tưởng để ngắm cảnh và dạo bộ. Nối từ dốc Yên Phụ đến ngã tư Quán Thánh Thụy Khuê, hình thành từ thế kỷ 15 đến 17 như một con đê ngăn cách hai hồ, sau được Thanh niên Hà Nội cải tạo năm 1959 và được Bác Hồ đặt tên mới.
Đường Thanh Niên được trồng nhiều phượng vĩ và hoa ban. Vào mùa hè, những ngày nắng, hoa phượng đỏ chói đến nao lòng, cả một con đường ngập tràn hoa phượng. Những vầng hoa đỏ chói ấy gây ấn tượng mạnh với người đi đường. Vào mùa xuân thì con đường có nhiều hoa ban. Loài hoa có nguồn gốc núi rừng được trồng ở đây khá nhiều. Hoa ban đỏ, hoa ban tím, những bông mảnh mai nở yên bình giữa một thành phố đông đúc, cho một cảm giác dịu nhẹ, gần gũi với thiên nhiên. Đường Thanh Niên vào độ tháng 3 hàng năm sẽ được bao phủ bởi sắc tím dập trời của hoa ban Tây Bắc. Những bông hoa mỏng manh với sắc tím pha trắng dịu nhẹ bung nở khắp các tán cây, khiến cho cảnh quan của con đường càng thêm phần lãng mạn, dịu dàng, thơ mộng, đẹp đến nao lòng. Nếu bạn đang tự hỏi Hà Nội tháng 3 có gì đẹp, vậy chắc chắn phải đến ngắm nhìn, check-in hoa ban trên đường Thanh Niên nhé. Nằm giữa Hồ Tây và Hồ Trúc Bạch, đường Thanh Niên lúc nào cũng lộng gió, mát mẻ, nên mọi người hay đến đây để tập thể dục, chạy bộ, đạp xe, đi dạo tán gẫu hay ngồi ghế đá hóng gió, ngắm cảnh hồ. Bên cạnh đó, nơi đây còn được biết đến là tọa độ ngắm hoàng hôn ấn tượng nhất trong nội thành Hà Nội. Vào buổi chiều tà, khung cảnh mặt trời dần lặn xuống trong dáng chiều rực rỡ, vừa hùng vĩ vừa lãng mạn, đẹp như một bức tranh. Chắc chắn nếu được một lần chiêm ngưỡng, bạn sẽ không thể nào quên khung cảnh mỹ lệ ấy. Câu cá tại Hồ Tây là một thú vui phổ biến nhưng trái quy định và bị cấm. Dù có biển cấm và lực lượng tuần tra, nhiều người vẫn câu trộm công khai, chủ yếu bằng cần lăng xe quanh bờ hồ, nhất là các đoạn đường như Vệ Hồ, Trích Xài. Nạn câu cá trộm diễn ra hàng ngày, cao điểm vào các ngày mưa lớn. Mọi người nên tuân thủ quy định để bảo vệ cảnh quan và hệ sinh thái Hồ Tây. Đền Quán Thánh, tên chữ là Trấn Vũ Quán, có từ đời Lý Thái Tổ 1010 đến 1028. Thờ Huyền Thiên Trấn Vũ là một trong 4 vị thần được lập đền thờ để trấn giữ 4 cửa ngõ thành Thăng Long khi xưa, còn gọi là Thăng Long Tứ Trấn. Nơi đây cũng từng là một trong 4 đạo quán lớn của đạo giáo ở Thăng Long. Đền Quán Thánh nằm bên cạnh Hồ Tây cùng với chùa Kim Liên và chùa Trấn Quốc, tạo nên sự hài hòa trong kiến trúc cảnh quan và trong văn hóa tín ngưỡng đối với cả khu vực phía Tây Bắc của Hà Nội. Đền tọa lạc tại số 190 phố Quán Thánh, phường Ba Đình, thành phố Hà Nội. Đền được công nhận di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia đợt đầu năm 1962. Có thể thấy người xưa chấp nhận cả hai cách viết và gọi là Trấn Vũ Quán và Đền Quán Thánh. Quán là đạo quán, là nơi thờ tự của đạo giáo, cũng như chùa là của Phật giáo. Vườn hoa Lý Tự Trọng mang tên người đoàn viên thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, người chiến sĩ cách mạng trẻ tuổi Lý Tự Trọng đã cống hiến trọn đời mình cho nền độc lập nước nhà. Vườn hoa nằm ở vị trí đắc địa, sát đền Quán Thánh và đường Thanh Niên. Phía sau là Hồ Tây thơ mộng, là điểm đến vui chơi thư giãn của nhân dân và khách du lịch. Năm 2021, công trình tiếp tục được Thành đoàn Hà Nội và các đơn vị hỗ trợ cải tạo và chỉnh trang. Đây vừa là hành động nhằm tôn vinh, ghi nhận công lao to lớn của người chiến sĩ cách mạng trẻ tuổi Lý Tự Trọng, lại vừa là công trình để chào mừng Đại hội đoàn các cấp, hướng tới Đại hội đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thành phố Hà Nội lần thứ 16, nhiệm kỳ 2022-2027. Nằm yên bình giữa những hàng cây xanh mát, hai ngôi biệt thự cổ là minh chứng cho nét kiến trúc đặc sắc của thời kỳ trước, đồng thời mang giá trị lịch sử và văn hóa đáng quý. Gần đây, hai ngôi biệt thự cổ đã được tiến hành tu sửa với mục tiêu bảo tồn vẻ đẹp nguyên bản và cải thiện kết cấu để duy trì sự bền vững qua thời gian. Trường Trung học cơ sở Đông Thái là một ngôi trường có bề dày lịch sử, được thành lập từ năm 1959, nổi tiếng với môi trường giáo dục an toàn, thân thiện và cảnh quan xanh sạch đẹp. Đây là một trong những trường trung học cơ sở công lập uy tín tại khu vực quận Tây Hồ, Hà Nội, được đánh giá cao về chất lượng giáo dục và chăm sóc học sinh. Đền Đồng Cổ được xây dựng từ thời nhà Lý vào năm 1028. Đền ở thôn Nam, phường Yên Thái, huyện Quảng Đức, thành Thăng Long, nay thuộc phường Bưởi, quận Tây Hồ. Đó chính là dấu tích còn sót lại của một trong 8 cảnh đẹp quanh Hồ Tây được nhắc tới trong Thăng Long Bát Cảnh. Ngày nay, lễ hội đền Đồng Cổ ở Hà Nội được tổ chức vào ngày 4 tháng 4 âm lịch, đã mô phỏng lại hội thề lịch sử năm xưa. Hàng cây dừa ven Hồ Tây đặc biệt nổi tiếng dọc đường Nguyễn Đình Thi là điểm check-in và dạo bộ lý tưởng, mang lại vẻ đẹp nhiệt đới thơ mộng ngay giữa lòng Hà Nội.
Hàng dừa cao vút tạo bóng mát, cảnh quan lãng mạn, rất gần các quán cà phê view hồ, thích hợp để ngắm hoàng hôn. Hàng dừa thẳng tắp tạo cảm giác như một bãi biển thu nhỏ giữa lòng thủ đô, đối lập với sự sầm uất của phố xá. Buổi chiều tà khi hoàng hôn buông xuống tạo nên khung cảnh lung linh. Bạn có thể kết hợp dạo bộ hàng dừa và thưởng thức cà phê kem dừa tại các quán ven Hồ Tây. Câu lạc bộ đua thuyền Hồ Tây Boat Club tọa lạc tại 292 Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội, là điểm đến nổi tiếng về chèo sắp và kayak, hoạt động từ 5 giờ đến 8 giờ 30 và 16 giờ đến 18 giờ 30. Câu lạc bộ cung cấp các dịch vụ thuê thuyền, khóa học chèo thuyền với giá khoảng 200 đến 250 trên một sắp. Đây là nơi lý tưởng để trải nghiệm bình minh và hoàng hôn trên hồ lớn nhất Hà Nội. Hành trình vãn cảnh những ngôi chùa cổ sẽ mang lại cho bạn giây phút yên bình, tĩnh tâm, đồng thời là cơ hội tuyệt vời để bạn chụp những bức ảnh đẹp, lưu giữ khoảnh khắc tuyệt vời trong không gian thanh tịnh của những ngôi chùa nghìn năm. Hình ảnh hai con rồng bằng gốm sứ trên Hồ Tây Hà Nội là công trình kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội, biểu tượng cho sức mạnh, quyền lực và sự thịnh vượng của thủ đô. Thiết kế theo phong cách thời Lý, cặp rồng uốn lượn bên Hồ Tây thể hiện sự hòa quyện giữa văn hóa, lịch sử dân tộc, đồng thời mang ý nghĩa phong thủy về sự bảo vệ và may mắn. Công trình được xác lập kỷ lục với quy mô lớn, được ghép từ hàng nghìn mảnh gốm sứ, chai lọ, thể hiện sự tinh xảo trong nghệ thuật gốm sứ Việt Nam. Đây là điểm check-in sống ảo nổi tiếng tại Hà Nội, mang lại không gian văn hóa đặc sắc cho người dân và du khách. Phường Tây Hồ là một đơn vị hành chính mới, được sáp nhập từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, thuộc quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Phường nằm ở vị trí trung tâm quận, bao quanh một phần Hồ Tây, giáp các phường Quảng An, Bưởi, Yên Phụ, Từ Liên và có trụ sở tại số 657 Lạc Long Quân. Phường mới này được hình thành từ việc sắp xếp lại các đơn vị hành chính, nằm trong khu vực có tốc độ đô thị hóa cao và nhiều không gian cảnh quan ven Hồ Tây. Phường Tây Hồ là nơi tập trung nhiều tiện ích dịch vụ và có cảnh quan môi trường thoáng mát gần Hồ Tây. Các tiểu thương và nhà vườn tại khu vực phường Tây Hồ, đặc biệt là quanh chợ hoa Quảng An và đường Âu Cơ, đang nhộn nhịp bày bán đào quất Tết. Nơi đây cung cấp đa dạng các loại đào phai, đào bích Nhật Tân và quất cảnh Tứ Liên với giá cả phong phú, phục vụ nhu cầu chơi Tết sớm từ cuối tháng 1 dương lịch. Các gốc đào cây quất được chăm chút kỹ lưỡng, nhiều cành đẹp, nụ dày, giá thành phù hợp với nhiều nhu cầu. Chợ hoa Tây Hồ là điểm đến truyền thống của người Hà Nội để tìm mua đào quất cảnh giữ hồn Tết. Thung lũng hoa Hồ Tây nằm ngay tại ngã ba đường Nhật Chiêu gần công viên nước Hồ Tây, với diện tích hàng ngàn mét vuông, trồng hàng trăm loài hoa, luôn là điểm đến yêu thích của rất nhiều người dân Hà Nội, đặc biệt là các bạn trẻ. Không chỉ mùa xuân ngắm hoa đào nở, đầu đông ngắm cúc họa mi tinh khôi, mà thung lũng hoa Hồ Tây bất kể thời điểm nào, mùa nào trong năm cũng đón chào du khách bằng nhiều cánh hoa khoe sắc khác nhau. Thung lũng hoa Hồ Tây được ví như thiên đường của các loài hoa, nằm ngay trong trung tâm thành phố Hà Nội. Đây cũng là một trong những nơi được các bạn trẻ vô cùng yêu thích và lựa chọn làm một trong những địa điểm có khung ảnh đẹp để tha hồ chụp ảnh, check-in bên những bông hoa tươi thắm. Không chỉ là một khu vườn rực rỡ sắc màu, thung lũng hoa Hồ Tây còn là tổ hợp giải trí, thư giãn, chụp ảnh, học tập và dã ngoại hoàn hảo cho mọi lứa tuổi. Nếu muốn dùng bữa, nhà hàng thung lũng hoa phục vụ thực đơn phong phú, từ rau hữu cơ tại chỗ đến các món thuần Việt như lẩu rau rừng, bún đậu mắm tôm, canh chua cá đồng, hương vị mộc mạc mà đậm đà, rất chất Hà Nội. Công viên Hồ Tây, nơi có hai công viên lớn, công viên nước Hồ Tây và công viên Mặt Trời Mới, để khám phá và trải nghiệm rất nhiều trò chơi trên cạn và dưới nước hiện đại, hấp dẫn, phù hợp với mọi lứa tuổi. Công viên nước Hồ Tây có diện tích 35.560 m². Ở đây có phòng chiếu phim, không gian 3 chiều, các trò chơi điện tử thế hệ mới, siêu thị, khu thể thao liên hoàn với các sân tennis, cầu lông, bóng bàn, phòng bia, hồ câu cá, sân golf mini cùng các cụm trò chơi đĩa quay, ô tô, tàu cao tốc. Thung lũng hoa Hồ Tây rộng hơn 7 ha tại ngã ba phố Nhật Chiêu, Tây Hồ, Hà Nội, là vườn địa đàng nổi tiếng với hàng trăm loài hoa khoe sắc quanh năm, tiêu biểu như tulip, oải hương, cúc họa mi và hoa hồng. Nơi đây nổi bật với các tiểu cảnh độc đáo, cối xay gió, cầu gỗ, không gian cắm trại, nhà hàng và khu vui chơi trẻ em. Giờ mở cửa từ 7 giờ đến 22 giờ,
Giá vé đối với người lớn là 120.000 đồng trên lượt. Đối với trẻ em, học sinh, sinh viên, giá vé là 80.000 đồng trên lượt. Đối với người già và người khuyết tật sẽ được miễn phí vé vào. Cà phê thung lũng hoa Hồ Tây nổi bật là không gian xanh rộng lớn, được mệnh danh là Đà Lạt thu nhỏ giữa Hà Nội. Nổi tiếng với vườn hoa rực rỡ quanh năm, view Hồ Tây thoáng mát và hoạt động thuê lều cắm trại, check-in lý tưởng. Quán mở cửa xuyên đêm, không thu phí vào cửa, thích hợp thư giãn và hẹn hò. Quán thường rất đông vào cuối tuần nên đi sớm để chọn chỗ đẹp. Nhắc đến sen ở Hà Nội, người ta sẽ phải kể ngay đến sen Hồ Tây, bởi không có nơi nào trồng được thứ sen đẹp, nhiều cánh, lâu tàn, hương thơm lâu như sen ở đây. Do đó, đây chính là địa điểm lý tưởng cho nhiều người cùng gia đình và bạn bè đến để tham quan và chụp ảnh vào dịp cuối tuần. Hè về, những bông hoa sen Hồ Tây vươn mình lên khỏi mặt nước, bung cánh hồng khoe sắc. Đây cũng là thời điểm để nhiều du khách, nhất là phái đẹp Hà Thành, lựa chọn khoác lên mình bộ trang phục truyền thống, ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất. Quanh Hồ Tây, sen được trồng tập trung tại nhiều đầm nhỏ với tổng diện tích khoảng 30 ha, nổi bật nhất là các hồ Đầu Đồng và Thủy Sứ, cùng với kế hoạch mở rộng ra 18 hồ nhỏ xung quanh để khôi phục giống sen Bách Diệp đặc trưng. Việc phục hồi và phát triển mô hình trồng sen Bách Diệp tại 18 đầm hồ ven Hồ Tây đang được quận Tây Hồ đẩy mạnh, nhằm tôn vinh nét đẹp văn hóa kết hợp phát triển du lịch bền vững và các sản phẩm ô cốp. Tuy nhiên, việc chăn thả gia súc trực tiếp trong đầm sen cần được xem xét kỹ lưỡng để tránh ô nhiễm nguồn nước và phá hủy cảnh quan sen. Hiện nay, quận Tây Hồ đang phục hồi 7 ha sen Bách Diệp tại hồ Đầu Đồng và Thủy Sứ, định hướng phủ xanh toàn bộ các hồ xung quanh. Mô hình này tạo ra các điểm check-in, tham quan, thưởng thức trà sen và xây dựng tour du lịch sinh thái đặc sắc. Theo mô hình nông nghiệp sinh thái, việc kết hợp có thể bao gồm nuôi cá hoặc gia cầm để tạo cảnh quan sinh động và tận dụng nguồn thức ăn, nhưng cần kiểm soát chặt chẽ để đảm bảo vệ sinh môi trường nước Hồ Tây. Sen ưa sáng, thời điểm trồng thích hợp là mùa xuân, hè để hoa nở rực rỡ vào mùa hè, thu hút khách du lịch. Để đảm bảo hiệu quả, việc nuôi gia súc cần quy hoạch, có khu riêng, tránh làm hỏng sen thay vì thả tự do. Cuộc sống ý nghĩa và thăng hoa khi chúng ta được chiêm ngưỡng và lưu giữ lại từng khoảnh khắc đẹp. Hồ Tây giờ đây đã trở thành điểm hẹn cho du khách, nhất là khi về hè, khi những đóa sen hồng bắt đầu e ấp dịu dàng dưới tán lá màu xanh, khi các trò chơi dưới nước mát lạnh với đủ cung bậc cảm xúc tại công viên nước Hồ Tây trở lại, hân hoan chào đón. Còn gì thú vị hơn khi du khách tiếp tục thưởng thức đủ các sắc màu và hương vị của ẩm thực Hà Thành tại nhà hàng sen Tây Hồ, hay chỉ đơn giản là thưởng thức vị thơm ngọt đặc trưng của một tách trà sen bên những người bạn thân tình. Hồ Tây là địa điểm lý tưởng tại Hà Nội để hóng gió, thư giãn và ngắm cảnh, đặc biệt vào buổi chiều tà 17 giờ đến 18 giờ 30 với khung cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp. Các cung đường như Thanh Niên, Nguyễn Đình Thi, Nhật Chiêu và tuyến đường ven hồ là nơi tuyệt vời để dạo bộ, đạp xe, ngắm cảnh. Trải nghiệm hấp dẫn bao gồm ngồi quán cà phê view hồ, ăn vặt, uống trà đá hoặc check-in hoàng hôn. Thời điểm đẹp nhất để lên Hồ Tây là mùa thu hoặc các buổi chiều tà, khi ánh mặt trời rực rỡ hắt xuống mặt nước. Dạo bộ tại Hồ Tây Hà Nội mang lại trải nghiệm thư thái tuyệt vời với không khí thoáng đãng, ngắm hoàng hôn lãng mạn, tham quan các di tích cổ kính, chùa Trấn Quốc, phủ Tây Hồ, check-in tại thung lũng hoa hay thưởng thức ẩm thực đặc sản. Đây là địa điểm lý tưởng để trốn khỏi sự xô bồ, tận hưởng thiên nhiên và văn hóa đặc trưng thủ đô. Đường ven hồ dài, thoáng mát, đặc biệt lãng mạn vào chiều tà với cảnh hoàng hôn nhuộm vàng mặt nước. Nổi tiếng nhất là các khu vực như bến Hàn Quốc, bãi cỏ cây cô đơn. Quanh hồ dài khoảng 14,8 km là cung đường lý tưởng để đạp xe, dạo mát. Thời điểm tuyệt vời nhất để dạo bộ là vào sáng sớm hoặc chiều muộn để tận hưởng không gian thoáng mát và ánh sáng đẹp nhất. Hồ Tây là địa điểm không thể bỏ qua để khám phá văn hóa và tận hưởng nhịp sống chậm rãi giữa lòng Hà Nội. Khi màn đêm buông xuống, Hồ Tây trở nên rực rỡ và náo nhiệt với những quán bar, pub sôi động. Đây là nơi để bạn giải tỏa căng thẳng, hòa mình vào âm nhạc, thưởng thức những ly cốc tai thơm nồng và tận hưởng không khí trẻ trung phóng khoáng. Hazel Club nằm trên đường Yên Phụ. Hazel Club được biết đến là quán bar lớn và nóng nhất Hà Nội. Không gian thiết kế ấn tượng, kết hợp hệ thống âm thanh, ánh sáng đỉnh cao, khiến nơi đây luôn là tụ điểm sôi động. The Summit Bar nằm trên tầng cao nhất của khách sạn Pan Pacific,
The Summit 3 mang đến tầm nhìn bao trọn Hồ Tây và Hồ Trúc Bạch. Không gian sang trọng, tinh tế, cực kỳ lý tưởng để thưởng thức cốc tai và ngắm hồ về đêm. The House Pub tọa lạc trên đường Xuân Diệu, quán có các đêm nhạc nhẹ và DJ sôi động vào cuối tuần, thu hút đông đảo khách đến thư giãn, trò chuyện và thưởng thức đồ uống chất lượng. Lan can màu xanh hình hoa sen ở Hồ Tây, đặc biệt đoạn Thanh Niên, Nguyễn Đình Thi, mang ý nghĩa biểu tượng sâu sắc về văn hóa và tâm linh. Nó đại diện cho sự thanh khiết, đức hạnh, trí tuệ và sự bình an, đồng thời tôn vinh nét đặc trưng của Hồ Tây với các đầm sen, tạo nên không gian hoài niệm, cổ kính và lãng mạn cho thủ đô. Biểu tượng văn hóa tâm linh, hoa sen từ lâu đã được coi là quốc hoa, tượng trưng cho sự thuần khiết, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn, thể hiện sự cao thượng, kiên cường vượt qua khó khăn. Ý nghĩa màu xanh và hình dáng, màu xanh biểu tượng cho sự sống, hy vọng, trường thọ và sự cân bằng, hòa hợp giữa con người với thiên nhiên. Đặc trưng Hồ Tây, hình ảnh bông hoa sen ôm trọn khuê văn các tại một số đoạn ven hồ, mang đậm dấu ấn di sản văn hóa, kết hợp giữa cảnh quan thiên nhiên và nét kiến trúc lâu đời. Góc hoài niệm, lan can màu xanh cũ, dù hiện nay đã được thay thế bằng các thiết kế mới chắc chắn hơn ở nhiều nơi, vẫn được xem là nét cổ kính, hoài niệm về Hà Nội xưa. Mặc dù một số khu vực đã được thay mới bằng lan can màu trắng hiện đại hơn, nhưng lan can hình hoa sen xanh vẫn là một điểm nhấn đặc biệt trong văn hóa và cảnh quan của Hà Nội. Phủ Tây Hồ là một ngôi đền thờ công chúa Liễu Hạnh. Ngôi đền tọa lạc tại bán đảo lớn của làng Nghi Tàm, nhô ra giữa Hồ Tây, ở số 52 phố Đặng Thái Mai, phường Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Theo truyền thuyết, phủ được xây dựng vào khoảng thế kỷ 17 nhưng có thể muộn hơn. Phủ Tây Hồ đã được Bộ Văn hóa, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, cấp bằng di tích lịch sử văn hóa ngày 13 tháng 2 năm 1996. Ngoài ra, tại sân phủ có một cây si cổ thụ cũng đã được công nhận là cây di sản Việt Nam. Và ở kề bên phủ còn có đền Kim Ngưu, thờ châu vàng theo truyền thuyết. Ngày nay, phủ Tây Hồ mở hội vào 2 ngày lễ chính là mùng 3 tháng 3 âm lịch và 13 tháng 8 âm lịch. Nhà hàng Phương Dung tọa lạc tại 31 phủ Tây Hồ, Hà Nội là địa điểm không thể bỏ qua nếu bạn muốn thưởng thức món bánh tôm đặc sản Hà Nội. Các thầy đồ hay người viết sớ, viết quẻ tại khu vực cổng phủ Tây Hồ là hình ảnh truyền thống chuyên phục vụ du khách viết sớ, dâng mẫu, xin chữ hoặc xem quẻ đầu năm. Đây là một phần nét văn hóa tâm linh đặc trưng nằm trong không gian lễ hội đông đúc vào các ngày mùng 1, rằm và dịp Tết tại phủ. Khách sạn Sheraton Hà Nội tọa lạc bên Hồ Tây, cách sân bay quốc tế Nội Bài chỉ 20 phút đi xe. Không chỉ là khách sạn 5 sao gần sân bay nhất, du khách còn có thể dễ dàng di chuyển từ đây tới khu phố cổ Hà Nội, các địa điểm tham quan nổi tiếng nhộn nhịp chỉ trong vài phút. Tất cả 299 phòng nghỉ của khách sạn có hướng nhìn bao quát Hồ Tây và sông Hồng. Khám phá nét đặc sắc của ẩm thực địa phương hay những nét mới lạ của ẩm thực đại dương tại một trong 4 nhà hàng của khách sạn. Dặng Trúc bên Hồ Trúc Bạch, Hà Nội là điểm check-in mới nổi từ đầu năm 2024 với 7.500 cây trúc xào trên diện tích 1.000 m² tại phố Trấn Vũ. Dự án tạo không gian xanh hoài cổ gợi nhớ làng Trúc Yên xưa, thu hút đông đảo người dân và du khách đi dạo, chụp ảnh nhờ hàng trúc cao thẳng tắp và ghế đá nghỉ chân. Đạp vịt tại Hồ Trúc Bạch là hoạt động giải trí nổi tiếng tại Hà Nội, đặc biệt sôi động vào buổi chiều tà để ngắm hoàng hôn đỏ rực, với mức giá khoảng 100 đến 200.000 đồng trên thuyền. Bến thuyền nằm gần đường Thanh Niên, hoạt động từ 7 giờ đến 21 giờ 30, mang lại trải nghiệm lãng mạn, thư giãn giữa không gian xanh mát và khung cảnh thơ mộng. Khu ẩm thực bánh tôm Hồ Tây nổi tiếng nhất nằm tại số 1 đường Thanh Niên, Yên Phụ, Tây Hồ, nổi bật với không gian thoáng đãng, view trực diện Hồ Tây và Trúc Bạch. Các nhà hàng tại đây nổi tiếng nhất là nhà hàng bánh tôm Hồ Tây, phục vụ bánh tôm chiên giòn, tôm chắc thịt, ăn cùng nước chấm chua ngọt với mức giá khoảng 80 đến 150.000 đồng trên suất. Kem Hồ Tây nổi tiếng với hương vị béo ngậy, ít ngọt, giá cả bình dân và là thức quà vặt đặc trưng không thể bỏ qua tại Hà Nội. Đặc biệt là các loại kem ốc quế, kem dừa với tuổi đời lâu năm. Đây là lựa chọn lý tưởng để vừa thưởng thức kem mát lạnh, vừa ngắm cảnh Hồ Tây thơ mộng. Với vẻ đẹp lãng mạn, Hồ Tây còn khơi nguồn cảm hứng sáng tạo cho nhiều nhà thơ, nhà văn, nhạc sĩ, tạo nên những áng văn chương cùng những tình khúc đầy trữ tình, thi vị.
Em giấu gì dưới đáy nước Hồ Tây, để chiều nay mặt hồ gần gợn sóng, mênh mênh mang mang gió chiều lồng lộng, thổi bay bay chiếc khăn mỏng vai choàng. Chiều Hồ Tây sóng nước cứ mênh mang, cứ vời vợi giữa đất trời phiêu lãng. Em dịu dàng đưa tay hong sợi nắng, để hồn ai ao ước muốn kề bên. Hồ Tây là sự kết hợp hài hòa giữa nét cổ kính và hiện đại, tạo nên một khoảng lặng bình yên thơ mộng giữa lòng thủ đô nhộn nhịp. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.